đón tất cả quý vị khán giả đang quay trở lại với chương trình Love Win. Chương trình được thực hiện bởi Lucas Movie. Chương trình talk show của chúng tôi dành cho tất cả các cặp đôi LGBT trên khắp mọi miền đất nước Việt Nam. Và kính thưa quý vị, đồng hành cùng với Thiên An ngày hôm nay như mọi khi đó chính là mẹ Phi Hà. Xin chào quý vị khán giả. Hôm nay tất cả chúng ta sẽ được gặp gỡ một cặp đôi vô cùng là đặc biệt. Và chắc chắn rằng sau buổi gặp gỡ này thì cặp đôi đó đã truyền cảm hứng rất là nhiều đến với mọi người. Thiên An ơi, bây giờ mình giới thiệu với quý vị khán giả về cặp đôi này đi con. Vâng ạ, và trước khi chúng ta được gặp gỡ cặp đôi đặc biệt của ngày hôm nay thì xin mời tất cả quý vị hãy cùng xem qua những hình ảnh sau đây. Xin được chào đón cặp đôi đặc biệt của ngày hôm nay, đó là bạn Cường Thái và bạn Tuấn Thanh. Xin chào. Dạ, chào mẹ Phi Hà, chào Thiên An, chào tất cả các quý khán giả của Love Wins. Mình tên là Tuấn Thanh, hiện 34 tuổi, hiện đang sống và làm việc tại Mỹ. Còn mình là Cường Thái, năm nay mình 30 tuổi và mình đang sống và làm việc tại quận 10. Như vậy là hai bạn hiện nay là ở hai thành phố khác nhau. Thế các bạn đang yêu xa đúng không? Dạ. Thế thì vậy thì yêu xa thì làm sao, có cái cách nào, bí quyết gì để duy trì được một cái tình yêu đó mãi mãi mặn nồng và nhớ mãi về nhau, không chia sẻ cho khán giả cùng nghe đi. Cái vấn đề mà yêu xa hay là yêu gần á thì cái đôi khi không có quan trọng về cái khoảng cách, mà quan trọng về cái cách của hai người. Mình có thể tương tác với nhau, mình có thể tương đồng với nhau về cái suy nghĩ, về cái cách sống hàng ngày của tụi mình như thế nào vậy đó. Hai bạn yêu xa thì lần đầu tiên hai bạn gặp nhau là như thế nào? Thì hai đứa cũng quen nhau qua mạng, xong rồi cái dịp đó mình cách đây cũng mấy tháng rồi mình đi về Việt Nam, rồi hai người gặp nhau ở phi trường. Rồi khi gặp lần đầu tiên mà Cường gặp Thanh ở phi trường á thì cái cảm giác đó thật ra đôi khi nói thì có thể là mọi người cũng không tin được, là có thể là giống như là hai đứa kiểu tình yêu mà bị sét đánh. Giống như khi lần đầu tiên gặp mặt nhưng mà cảm giác như rất là gần gũi, giống như đã quen lâu rồi chứ không có nghĩ là hai đứa mới quen nhau và gặp nhau lần đầu tiên. Và cái hành động đầu tiên mà hai bạn dành cho nhau đó là gì? Tại là ôm đến nhau. Cái Cường thì đầu tiên nhìn thấy Thanh thì Cường rất là vui, và cái điều đầu tiên đương nhiên là chạy tới và ôm nhau một cái rồi xuống đến. Hôm đó gặp ở sân bay thì Cường đón Thanh về, thì hai đứa đi trên taxi. Cái cảm giác tự nhiên nó rất là quen thuộc, kiểu giống như là đã quen nhau lâu rồi. Cái sân bay thì giờ đó cũng khuya rồi, nên là hai đứa về nhà luôn. Thì về nhà là về nhà của Cường luôn, tại vì cũng có dự định trước đó là Cường cũng có nói với Thanh đó là
thôi cứ về nhà của Cường đi, tại vì nhà của Cường thì Cường cũng ở với mẹ. Mà mẹ thì nói thật ra về vấn đề mà về giới tính đó, thì gia đình của Cường là rất là thoải mái và rất là hiểu cho Cường. Nên là cái vấn đề mà Thanh có về nhà Cường đó thì mẹ rất là bình thường và mẹ cũng rất là chào đón. Tức là trước đó là mẹ đã gia đình đã biết rồi. Hay là có cách nào để Cường bày tỏ cho gia đình biết để thông cảm hay như thế nào không? Để nói về thông cảm á, thì hiểu mình. Mẹ đã hiểu rồi nên là không có nghĩ là mẹ sẽ thông cảm hay không. Thật lợi quá vậy. Lúc đầu tuyệt vời luôn hai bạn này. Nên là trước khi về là cũng có nói với mẹ là con có như cái mối quan hệ như thế nào. Tại vì đối với những gia đình khác á, thì Cường không biết như thế nào, nhưng mà với gia đình của Cường á, từ xưa tới giờ chưa bao giờ nghĩ đây là một cái giới tính nó lạ thường. Chúc mừng quá, chúc mừng. Thế về phía Cường thì thuận lợi như vậy. Thế không biết là về phía của Thanh thì bên gia đình có ủng hộ của Thanh không, hay gặp khó khăn gì? Dạ, thực ra thì gia đình nào ba mẹ cũng thương con hết. Mà đúng rồi. Ba mẹ hầu như là không có nói ra, nhưng mà ra cũng là chấp nhận và hiểu con. Ba mẹ cũng hiểu biết luôn rồi phải không? Thế thì trong khi hai bạn yêu xa như thế thì không biết là có cái suy nghĩ, có trục trặc gì không, mà vấn đề liên quan đến vấn đề tình yêu, hai đứa nó có giận hờn gì không? Dạ, tụi con cũng coi như là cũng yêu nhau được 3 tháng. 3 tháng. Thì trong vòng 3 tháng đó, từ đầu tới giờ thì tụi con cũng ít có cãi nhau lắm. Tại vì những cái giai đoạn tụi con trải qua là yêu đương rồi tới giận hờn, ví dụ như vậy. Nhưng mà tụi con có quan điểm rõ ràng. Không có ghen, tại vì tụi con cái gì cũng trao đổi với nhau hết. Nói chuyện với nhau rất là nhiều. Kể về cuộc sống của mình, quá khứ của mình, về rồi dự định tương lai, rồi tụi con rất thông cảm cho nhau. Rất thông cảm cho nhau, tụi con hiểu nhau. Cái đó là giữ gìn hạnh phúc cái tốt. Gì cũng nói cho nhau biết. Nhưng mà sau lần gặp gỡ về Việt Nam đó thì con lại về qua Mỹ chưa? Hay là con từ hôm đó đến nay con ở đây? Dạ, có về rồi. Con về Mỹ rồi, xong con lại bay qua nữa? Chưa được 2 tháng về tiếp. Hai bạn có nghĩ yêu xa đó là một thử thách dành cho hai bạn không? Như từ lúc đầu Cường đã nói á, thì khi mà mình đã yêu á, thì Cường nghĩ nó sẽ không có còn là khoảng cách. Mà nếu như mình không yêu á, mình không còn yêu nhau nữa, thì dù cho mình gần cỡ nào gần đó thì cũng không còn cảm xúc nữa. Đúng rồi. Thì đó là khoảng cách. Rất là hay. Quan trọng quá là mình yêu là mình phải biết giữ lửa, thì mình đừng có nghĩ khoảng cách là xa hay gần. Khoảng cách xa gần chỉ là khoảng cách giữa địa lý thôi. Còn quan trọng hơn nữa là trái tim của hai người, có khoảng cách giữa trái tim của hai người. Hai bạn có tính về cái dự định cho cái tương lai của mình sẽ như thế nào chưa? Cái quan trọng dạ, lắm nha. Thì hiện tại ở trên mạng xã hội Facebook thì hai đứa cũng gọi là rần. Dạ. Mấy bạn ở trên Facebook ai cũng ủng hộ phải không? Ai cũng ủng hộ, nhưng mà cũng có trái chiều. Thì đương nhiên rồi. Đúng rồi, cái gì cũng vậy chứ. Giống như hôm nay thì mình không có biết ngày mai nó sẽ chuyện gì nó xảy ra. Cường theo cái quan niệm của Cường á, thì không biết Thanh như thế nào, nhưng mà theo quan niệm của Cường á, thì Cường không có đặt ra, nhiều khi mình cũng phải đặt ra để cho cái cuộc sống tương lai của mình. Nhưng mà Cường á thì giống như hôm nay thì mình tính hôm nay, tại vì khi mình đã sống hôm nay thì mình phải cho trọn vẹn ngày hôm nay, mình mới tính tiếp ngày mai. Yêu hết mình. Chứ để nhiều khi người ta nói là nói trước bước hôm qua. Tuy nhiên là khi mà mình yêu nhau hoặc là mình làm bất cứ một cái việc gì thì mình đều có một cái điểm chung là mình muốn nó thành công, mình muốn nó hạnh phúc, mình muốn nó mỹ mãn. Nhưng mà đâu có ai biết chắc là điều đó mình làm có được hay không. Nên là chuyện hôm nay thì mình sẽ tính đến hôm nay. Đúng rồi, không nghĩ là hai đứa sẽ quen nhau đến bao lâu. Cường không có đặt ra cái thời gian là hai đứa mình sẽ quen nhau đến bao lâu. Nhưng mà Cường chỉ có một cái là chỉ quan trọng là khi hai đứa mình quen nhau thì mình hạnh phúc được bao nhiêu, chứ mình đừng nghĩ quen nhau sẽ được bao lâu. Cái khoảng thời gian mà hai bạn xa nhau á, thì ở bên này là ban ngày, ở bên kia là ban đêm, thì hai bạn sắp xếp như thế nào cái khoảng thời gian để mình có thể dành thời gian cho nhau? Mình thức dậy là Cường chuẩn bị đi ngủ. Đúng rồi. Thì mỗi sáng thức dậy điều đầu tiên là nhìn cái điện thoại. Cầm điện tìm xem thì có tin nhắn không? Dạ, cầm điện thoại coi tin nhắn rồi nhắn gọi cho Cường. Tranh thủ gọi. Đúng không? Đúng rồi. Thì Cường cũng vậy, sáng mở mắt ra là thật ra thì Cường chưa gọi là mình bên đó mình cũng cầm điện thoại coi từ từ. Coi từ từ, có mở đèn lên
Facebook mở đèn lên cái là gọi liền. Thấy cưng là canh thử là bên kia online hay không đó. Thì canh cái giờ mà thức á, cái là gọi liền. Thường trước khi hai đứa thức ngủ là gọi nhau. Thế thương nhau như vậy á thì sao nhỉ? Có ghen không nhỉ? Theo như cô nghĩ là chắc là phải ghen tuông hay như thế nào, ít Mỗi nhiều bạn, thì cũng phải có mỗi bạn chứ, chia sẻ đúng về không? cái sự ghen Tính của mình đi. coi. Em có Bây ghen giờ không? sao đó? Không có ghen Nói không? thật ra nói trong tình yêu Có á lo thì lắng gì không? người ta nói đương nhiên là yêu thì phải có ghen, nhưng mà quan trọng là ít hay nhiều, và mình phải ghen đúng hay là mình ghen sai, hay là như thế nào thôi. Chứ trong tình yêu là phải ghen, nhưng mà ghen ở một cái mức độ nào đó, hoặc là mình phải xác định như thế nào, chứ không phải là muốn ghen là ghen. Thật ra lúc đầu tiên á, khi mà về mà ở chung á, là tại vì Cường có xe phòng với một người bạn nữa. Thật ra rồi cái lúc đó thì mình cũng không phải là ghen mà cũng gọi là lo. Đúng không? Rồi tại vì chưa có biết cái người đó là như thế nào, rồi với lại mình cũng mới gặp. Rồi cái ở một thời gian xong mình mới hiểu hơn là Cường vì sao mà phải share phòng, phải tiết kiệm để này nọ. Rồi mình càng hiểu hơn, mình càng thương nhiều hơn, chứ mình không có thì cưng quá nhỉ. Và để thay đổi cho không khí ngày hôm nay thì xin mời tất cả quý vị cùng với Cường và Thanh ở đây, chúng ta sẽ chơi một trò chơi nho nhỏ để có thể được hiểu hơn, tìm hiểu rõ hơn về mối quan hệ của hai bạn. Về cặp đôi này. Và bây giờ hai bạn sẽ được phát mỗi bạn 2 tấm ảnh của nhau. Sau khi nghe Thiên An đọc một số cái câu hỏi thì hãy suy nghĩ thật nhanh và đưa ra phương án trả lời của mình. Xin mời Cường, xin mời Thanh. Hai bạn nhận diện mình đi. Rồi, đúng chưa? Rồi, mình bắt đầu ha. Trong hai bạn, ai là người có kinh nghiệm tình trường nhiều hơn? Một đáp án mà hai bạn khác nhau rồi. Không giống nhau. Cả hai cùng đưa ra cái phương án đó là mình có kinh nghiệm tình trường nhiều hơn. Vậy thì hãy giải thích cho chương trình được biết. Cường là Xuân Phong, Cường là sẽ là người có tình trường nhiều hơn. Có nghĩa là Cường tự cảm nhận bản thân mình như vậy thôi. Rồi riêng Thanh cũng vậy. Cường nghĩ Thanh cũng là người tự cảm nhận cái bản thân mình, chứ thật ra đang yêu nhau thì cũng chưa có biết được là cái mối quan hệ trước đây của những người đã từng trải qua như thế nào. Thì nếu như mà có thể thì sẽ là chia sẻ về một ít cá nhân của mỗi người. Chứ bây giờ để mà biết về ai, ví dụ nói ai đẹp hơn thì chắc là thực ra An nghĩ là tình trường nhiều hơn hay không nó không quan trọng, mà mối quan hệ của chúng ta bây giờ chúng ta sẽ phải xây dựng nó như thế nào mới là điều quan trọng nhất. Câu hỏi này không trùng khớp rồi. Rồi, câu hỏi thứ hai ha. Ai là người thường nói em nhớ anh hoặc anh nhớ em nhiều hơn? Rồi ai cũng dành về phần mình cả. Rồi. Không, vậy là nói đều á. Ai cũng nhớ nhau hết trơn á, đúng không? Nhớ nhau lắm, đúng. Vậy tại ở xa nhau cái nhớ lắm. Cái khoảng thời gian mà hai bạn xa nhau á thì cái việc mà nhớ nhau nó là điều không thể tránh khỏi, nhưng mà cái cách làm sao để làm tan đi cái nỗi nhớ đó thì bạn Cường, bạn ở đây nè, mỗi lần mà tiễn Thanh ra phi trường chẳng hạn đó, thì Cường làm sao để xua tan cái nỗi nhớ đó? Để mà xua tan á thì Cường không nghĩ là Cường sẽ muốn xua tan cái nỗi nhớ đó, tại vì đó là một cái khoảnh khắc rất là đẹp. Nó cần phải đáng nhớ hơn là phải xua tan nó đi. Trong tình yêu mà có nụ cười và có nước mắt, chưa chắc nụ cười đó là hạnh phúc và nước mắt sẽ là niềm đau. Bạn này có một cái quan điểm rất là rõ ràng về cái mối quan hệ của cả hai. Rồi lại là một câu hỏi không trùng khớp nữa rồi. Câu hỏi thứ ba ha. Trong hai bạn, ai là người lãng mạn hơn? Câu hỏi đầu tiên bị trùng khớp rồi. Vậy thì chia sẻ đi, bạn Thanh thì khi mà lãng mạn thì bạn Thanh sẽ làm những cái gì cho Cường? Tính của Thanh nó rất là thích lãng mạn với ngọt ngào, nhưng mà hai đứa ở xa thì cũng không có làm được gì nhiều ngoài mình làm những cái clip vui hay lúc hai đứa với nhau, rồi khi hai đứa FaceTime rồi lại. Cũng có trên Facebook cũng có làm mấy cái clip làm chỉnh vui rất là vui rồi. Rồi để lên trên mạng rồi mọi người coi rồi cũng vui, cái kiểu vui rồi chọc. Cường xem mà Cường cũng động viên tinh thần đúng không?
cũng thấy đỡ nhớ một chút, phần nào an ủi ấm áp hơn. Xin được chúc mừng hai bạn đã có một câu trả lời trùng khớp. Câu hỏi thứ tư, ai là người mê selfie hơn? Hai người này sở thích là đúng là giống nhau. Rồi. Câu trả lời thì ngược, nhưng sở thích là giống nhau quá. Thật ra thì những hai cái đứa đều đó ngược với nhau như vậy, toàn là hai đứa bằng nhau. Đúng rồi, Bằng nhau. Thấy chưa? Hai người rất là cân bằng chứ nhau. không có Hai bạn thường selfie khi nào? mọi lúc mọi nơi. Tại vì hai đứa thì không có nổi tiếng gì nhiều, nhưng mà được nổi tiếng một cái là quen nhau được 3 ngày, 3 tuần, 4.000 tấm ảnh. Trời 4.000 ơi, tấm ảnh. kinh không? Selfie. Một con số khá là đáng kể. Đó chỉ là mới là hình thôi, còn Đó chỉ clip hình thôi. là Thấy chưa? video rất là nhiều nữa. Nhưng mà đó là nói phải nói cho rõ là đó chỉ là hình trên điện thoại của Cường Thái thôi, còn chưa có tính trên điện thoại của Thanh là khác. Wow, nếu mà cộng lại chắc là gấp đôi ha. Lúc mà hai đứa chưa quen nhau thì có thể là tự selfie và post lên cái Facebook trang cá nhân đó, những cái hình có nghĩa là về bản thân của mình. Nhưng mà kể từ khi mà hai đứa mà quen nhau đến thời điểm này á, thì trên cái Facebook cá nhân của hai bên là thay đổi hoàn toàn. Là Cường sẽ thường xuyên post những cái hình cũ của hai đứa, chứ Cường rất là ít Giống như đây là một post cái riêng cá lời nhân nhắc nữa. nhớ nhẹ Thanh nhàng cũng cho vậy. hai bên. Thế này nè, mình thấy đây có thể là một trong những cái bí quyết, phải không? Để cho cái tình yêu này cứ mãi mãi, dù là xa bao nhiêu, yêu xa, nhưng mà họ cũng vẫn như gần bên nhau, lúc nào cũng như vậy, đúng không? Dạ, Đó. Tuyệt vời, đây là một cái bí quyết rất là hay này nha. Cho nên là những bạn nào mà chưa xin selfie với nhau thì hãy selfie để gìn giữ lại những cái phút giây hạnh phúc đó bên nhau, đúng không? Trước khi đến với cái câu hỏi tiếp theo thì An muốn hỏi hai bạn luôn ha. Hai bạn đã giận nhau chưa? Có giận rồi. Vậy thì mời hai bạn hãy đến với một câu hỏi tiếp theo, đó là ai là người giận dai hơn? Chắc Cường quá. Thắng rồi. Giận dai hơn hả? Giận dai hơn. Thật ra tính của Thanh nó rất là hiền và rất là coi như là dễ tính. Không phải là tính giận dai, nhưng mà đây là rất là nóng tính. Nó đi ngược vậy đó. Tính của Thanh cũng có đôi lúc rất là trẻ con, như hai đứa giận nhau cái nói qua nói lại, tính rất là nhây. Chọc đây thì đây rất là nóng, chọc hoài cái chọc hoài, Cứ một chuyện mà nói hoài. cái bên thay giận, cái mình đi giận lại. Là giận ngược lại. Giống như là Thanh thì lớn tuổi hơn Cường, nhưng mà nói về nhận thức, về tính cách đó, thì Cường tự nhận thấy luôn, Cường có nghĩa thấy cái kiểu già dặn hơn Thanh. Già có trước nghĩa tuổi. là nghiêm chỉnh hơn. Có nghĩa là Thanh nó thì Chững chạc hơn. Thanh thì cái kiểu yêu đời, tươi trẻ, rất là tươi trẻ. Còn Thì Cường bởi vậy thì nó mới thích lãng mạn. Đúng rồi. còn Cường thì cái kiểu giống như từ xưa tới giờ Cường sống nó nghiêng về gia đình, tình cảm gia đình nó nhiều hơn. Nên là Cường cũng là người con lớn ở trong nhà gia đình, gắn vác trai cái cả trách nhiệm gia đình đó. nên có cái trách nhiệm nha. Nên là cái bản thân mình thấy mình chững chạc hơn, nghiêm chỉnh hơn. Hồi xưa cũng rất là nhây chứ, mình còn trẻ mình cũng rất là nhây, nhưng mà bây giờ đôi khi mình muốn nhây mình nhây không được. Nhưng mà hai bạn đâu có già đâu. Thương không? Không, có nghĩa là hai nhìn Tính thì rồi. sẽ không già, nhưng mà ý là mình nói mình không nói bề ngoài mà nói về cái chững chạc bên trong á. Mình sống, mình từng trải nhiều, với mình đã vấp ngã nhiều, thì mình sẽ có được cái trưởng thành và cái sự chững chạc. Xin được cảm ơn hai bạn đã nhiệt tình tham gia cái trò chơi nho nhỏ vừa rồi để giúp cho tất cả quý vị khán giả của chương trình Love Win của chúng ta hiểu hơn về cuộc sống rất là vui vẻ và hạnh phúc của hai bạn. Thì hiện tại hai bạn đã có những cái dự định gì cho tương lai của mình không? Sắp tới thì Cường có mở một cái quán chè. Tại vì Cường đó là người Cần Thơ, là gốc miền Tây, nên là cái nghề này cũng là nghề của mẹ Cường là trên 30 năm rồi. Nói thật ra Cường sống vì gia đình thì cũng được, do là cái người đầu tiên nghĩ đến vẫn là mẹ. Cái nghề này là cái nghề mà đã nuôi Cường lớn đến ngày hôm nay. Nên là cái điều Cường Thái mong muốn là, nói thật ra Cường Thái nghĩ làm cái công việc này không phải là cho bản thân mà vẫn nghĩ cho mẹ. Đây là cái nghề của mẹ,
và Cường thấy nghĩ là mình phải làm một cái gì đó cho mẹ để cho bù đắp lại những cái gì mà mẹ đã Dạ. công ơn của Dạ, đúng mẹ rồi. đã nuôi dưỡng mình đến ngày hôm nay. Vậy thì nói thêm một chút xíu nữa về cái quán chè đó của bạn đi. Thì bạn cái giai đoạn nó đến đâu rồi? Cái giai đoạn hoàn tất của cái quán chè đó nó đến đâu rồi? 80%. Vậy thì chuẩn bị khai trương rồi. tất cả mọi người sẽ cùng được thưởng thức các cái món món chè ở quán của bạn đúng không? Dạ. Quán của bạn thì được làm ở đâu? Quán của Cường á thì hiện giờ là bên nằm ở vị trí là 384 đường Sư Vạn Hạnh ở quận 10 á. Và cái lần này á thì Cường cũng chia sẻ là thực ra á, Thanh đã về Việt Nam hồi tháng 4 là dự định lần tới Thanh về sẽ là tháng 10 rồi hai đứa sẽ cùng nhau đi du lịch ở Nhật. Nhưng mà lần này về thì ngay cái dịp là Cường mở cái quán á, nên là rất là dừng lại đi. Thanh lo là sợ cực khổ, phải bay từ bên đó về, phải bỏ thời gian bay từ bên đó về. Cường thì Cường không có muốn, không phải là mình không muốn gặp, nhưng mà đôi khi trong cái tình yêu mình thương nhau, mình cần gặp nhau, nhưng mà mình không có vì bản thân của mình mà mình phải ích kỷ với đối phương. Cái đó Dạ đúng rồi. Tại vì cuộc sống là thương nhau, nhưng mà mỗi ngày mình cũng phải có cái cuộc sống của mình, mình phải có công việc của mình. Tại vì nó là một cái để cho mình tốt trong cái tương lai sau này. Đúng rồi. Chứ mình không phải ích kỷ là mình thương nhau là mình phải gần nhau mỗi ngày. Tại vì từ ban đầu mình đã chấp nhận mình quen xa thì mình phải đã chấp nhận được điều đó. Vậy thì cái quán chè của bạn chỉ có mỗi chè thôi hay là có nhiều món nữa không? Tiện đây thì mình có thể giới thiệu luôn đi. Đâu nha, nhiều bánh chè lắm. Nếu như mà Thái mà mở đó thì chè miền Tây là số 1 đấy. Dạ đúng rồi. Đúng Phải rồi. mở là một ngày chè bánh là khoảng 30 món chè bánh. Khá là nhiều, Đấy. khá là hấp dẫn, nghe là đã thấy hấp dẫn rồi. Thì mỗi ngày á, mình cũng post lên Facebook đó là sáng sớm một ly chè, rất ly đấy thấy chưa? mình cũng post gì rồi giao chè này nọ. Đáng lẽ là tới tháng 7 là sinh nhật của Cường, thì trước đó đã nói là tháng 7 chắc anh về sinh nhật em. Cường không cho, nhưng mà lại quay hồi tới mới tháng 5 về. Vậy thì cái dự định mà mở quán chè này là nó đột ngột thôi chứ không có dự định trước đó. Dạ đúng. Vậy thì anh ở bên kia anh lo là đúng rồi. Với lại trời mùa này mùa mưa, gió rất là mạnh lớn, gió dòng kéo tới là mấy xe cộ rồi này nọ, bàn ghế rồi nó bay hết, nó khó khăn mà gió bụi nó. Tức là lo cho bạn Thanh bạn ấy đang rất là lo cho Cường, rất là vất vả với lo cho mẹ cái quán chè ở bên này, đúng không? Cho nên ngay cái lúc này thì bạn phải trở về để tiếp giúp cho gia đình. Tuyệt vời quá, cảm ơn con đã song hành với lại Cường như vậy đó. Cường sẽ rất là các con sẽ cố gắng làm ăn cho phát tài ha. Tại vì mẹ để rước được mẹ lên đây để làm được một quán chè như vậy thì rõ ràng là đây là cố gắng nhiều lắm, sự cố gắng rất là lớn bên cạnh Cường, và cũng chúc mừng Cường là có bạn Thanh đã song hành bên cạnh rồi nhá. Nhân đây thì chương trình cũng xin chúc cho cái quán chè của Cường sẽ được biết đến với nhiều khán giả hơn nữa, để hai bạn có thể là truyền được cảm hứng rất là nhiều đến cho tất cả mọi người trong cộng đồng của chúng ta ha. Cường, Thanh ơi, thế thì nãy giờ qua câu chuyện nãy giờ là mẹ Phi Hà thấy là hai con đang rất là vui vẻ, hạnh phúc, đang biết lo lắng và tương tác giúp nhau ở trong cuộc sống, đúng không? Khi khó khăn cũng như thuận lợi. Vậy chứ bây giờ mình trở lại một tí xíu đi, để đi sâu vấn đề mà mẹ muốn biết là bây giờ bên ba mẹ của Thanh đã biết mặt Cường chưa? Đã ra mắt chưa? Tại vì gia đình con ở Mỹ thì Cường chưa có ra mắt được, nhưng mà mẹ con cũng có thấy hình tụi con ở trên Facebook có nói chuyện, và tụi con mẹ cũng có nói chuyện với Cường sơ qua ở trên điện thoại qua FaceTime. Cường rồi. Comment, hai đứa comment xuống. Hà cũng comment luôn. Thấy chưa? Vậy là quá thuận lợi rồi. Tại vì khi mà được sự chấp thuận của hai bên gia đình á, thì cái tình cảm của mình á, mình xây dựng nó cũng sẽ dễ dàng hơn, đúng rồi, thuận lợi.
Còn gia đình của Cường thì ba mẹ rất là chất phác, dạ. Mẹ với ba rất là hiền, dạ. Hiền tại vì miền Tây rất là chất phác thật thà. Thì bây giờ con về bên này là con về nhà ngủ mà, ở nhà bên trong nhà phải không? Dạ. Đúng rồi. Rồi con ở chung rồi cũng có ăn cơm chung rồi tụi con dạ. Về là tụi con gọi ba mẹ luôn. Dạ. Đấy. Vậy thì hay quá. Nhân đây thì An cũng mong muốn là hai bạn sẽ có cơ hội để có thể nhắn gửi cho ba mẹ của hai bên. Bây giờ mình bắt đầu từ Thanh ha. Thanh sẽ nhắn gửi gì, muốn nhắn gửi gì cho ba mẹ của hai bên? Con cũng không có biết nhắn gửi gì nhiều, nhưng mà tụi con yêu thương nhau, tụi con yêu thương gia đình, tụi con muốn cùng nhau có một cái xây dựng một cái tương lai không phải là quá cao xa nhưng mà đầy đủ, mà có thể mang được hạnh phúc đến cho Cường và cho gia đình. Rồi còn Cường thì sao? Cường nói Cường thì Cường nghĩ chắc là ba mẹ nào thì cũng phải thương con thôi, nên Cường có nhắn gửi với ba mẹ thì Cường có đôi lời là ba mẹ đừng có quan trọng vấn đề là trong cuộc sống xung quanh mọi người sẽ nói mình như thế nào. Quan trọng nhất là con của ba mẹ được hạnh phúc và con của ba mẹ có thể làm cho ba mẹ được hạnh phúc. Đúng rồi. Quan trọng nhất là chẳng như vậy. Cảm ơn con. Cuối cùng thì Thiên An cũng rất là mong muốn hai bạn sẽ nhắn nhủ gì cho tất cả các bạn trẻ trong cộng đồng LGBT của chúng ta, đặc biệt là câu chuyện yêu xa của hai bạn, làm cách nào để mà hai bạn có thể giữ lửa. Cường thì cũng chia sẻ giống như là cũng có một đôi lời muốn nói là các bạn nếu như mà các bạn đã yêu rồi thì các bạn đừng có nghĩ là khoảng cách như thế nào hết, mình cứ yêu hết mình cứ trong tình yêu mình cứ chân thành với nhau, mình cứ đến với nhau thì hôm nay hạnh phúc thì mình cứ cho hạnh phúc trọn vẹn hôm nay đi, chuyện ngày mai để ngày mai mình tính. Hay quá. Đúng rồi. Xin được cảm ơn cái câu chia sẻ của bạn rất là ngắn gọn nhưng xúc tích. Hầu như là hai bạn này chia sẻ rất là ngắn gọn. Đúng. Nhưng mà rất là đi vào lòng người. Đúng rồi. Rất là dễ cảm nhận được. Lần nữa thì Thiên An xin được cảm ơn hai bạn rất nhiều vì đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Thì thay mặt chương trình, Thiên An cũng có một món quà nhỏ dành cho hai bạn, sẽ là một kỷ niệm của chương trình và hy vọng rằng hai bạn sẽ cảm thấy vui với cái món quà nhỏ của chương trình. Đó thấy chưa? Đây là một con heo đó. Thấy giống. Thấy giống chưa? Xin cảm ơn hai bạn rất nhiều. Xin cảm ơn mẹ Phi Hà, xin cảm ơn Thiên An rất là nhiều. Rồi cảm ơn nha. Rồi xin chào. Và đến đây thì thời lượng của chương trình của chúng tôi xin được kết thúc và xin cảm ơn, hẹn gặp lại các bạn. Xin chào.